thuốc thì phải trở ra lấp những cái chỗ mà nó thành thấp, thành ổ gà, mà xuất ra thì nó xa không đến, không mình đi vào mượn cây rùa của cái chú kia ra đây để mình làm, mượn xe rùa đã. Cái nền này san ít thì mình phát san, nhưng không dựng mình phải thuê mấy người để hộ dựng. Mang cái giữa nền nhà này hót sạch đi.
chỉ vạt vạt cái tản ly này cho nó bằng bằng nhau thôi, chứ còn vào ra nhiều đất không có chỗ đổ, như vậy mất nhiều công, chả có bao nhiêu sức nữa. Mình đổ đầy cái này nó hơi thấp.
cũng chỉ san thế thôi. Xong rồi đi vác cây về bổ làm mè, chuẩn bị hết xong rồi làm đi. Để dựng thì biết là dựng, nên là có đồ sẵn đây là buộc. Người làm được thì cũng làm dần thôi. Ra đầu kia thì ngồi có nước mát một tí thôi. Bây giờ chuẩn bị những cái đồ nhỏ mọn được, nhưng mà buồn nhất là chặt lá. Không biết là mình chặt làm sao được mấy trăm lá. May quá cái chỗ này của cô kia, thì đây cũng có một làng nhỏ đây, cũng ít nhà, nhưng mà được cái mình cũng mượn được đồ đạc các thứ. Bây giờ có san như thế đâu, mình đi vả đồ, xong là đi vác cây về trẻ làm đuôi, trẻ phơi ở đây nắng cho nó khô đi hôm nào lấy lên buộc cho nó nhẹ. Đây không được đi vác cây, bây giờ đi trả cái đồ kia, đi vác cây. Họ chặt được 2-3 cái bầu xô tre xong đấy, bây giờ chỉ lên vác về là trẻ thôi.
cây kia cột ngọn không biết con lên không. Ba cây cột ngọn thôi mà là
một tí là mệt mỏi hơn mới lại rồi. Sợ mắt gặp. Kéo vào cho mát như vậy, kéo vào chỗ này để làm gọn một chỗ, mai mình làm xong mình dọn đốt. Đi đây chiết 2 cây nữa để xong là bổ một thể. Cái nút đã xong là bộ. Em không được chặt một cái lá cọ mỏng mỏng rồi làm cái quạt quạt mát hơn. Dạ không có sức là tí đấy mình.
Cái này dặm lắm, mình đi lấy găng tay ở trong gùi ra này. Rồi, cái tre này dặm quá. Chọc vào tay này. Ôi mà có cái loại gỗ đây. Bên bé này.
mướn cái đấy.
này làm mãi không xong được một đống cây. Cũng vui rồi. Năm này thoải mái đủ rồi. Bây giờ chỉ có xẻ lạt với chặt lá với lại khuân được cái đám cột lên. Không biết lùi thế nào để cái đám cột lên. Nghỉ thôi. Về nhà nấu cơm ăn. Này không mang cái gì về đây nữa. Cái nhà này đủ thế này. Ôi chết rồi. Mình còn mang bao nhiêu đồ đạc ở trong đấy mà. Ai làm cái nhà này đủ thế này nhỉ? Ôi rồi. Bây giờ mình ở đâu được? Trời đất ơi. Sao mình lại khổ thế? Cái nhà hoang của người ta rồi có mấy ngày cũng bị đổ. Hôm nay mình lấy chỗ nào để mà nấu cơm ăn được? Tối nay mình ngủ đâu được? Bao nhiêu đồ. Mình đi vào xem đã. Bây giờ mình tới đây mình ngủ đâu được. Đồ đạc của mình chắn màn. Đây, số bị khổ thế này. Sao lại đổ được? Ôi. Mình ở đâu mỗi chỗ ở trong đấy làm sao dám chui vào đấy ở, nửa đêm nó sập xuống thì sao? Sao mà mình khổ thế? Ở nhờ một cái nhà hoang bây giờ cũng đổ. Sao giờ phút này cái gì cũng dồn mình đến bước đường cùng. Nhà cửa đã không có ở rồi. Ở một nhà hoang ở nhờ vài ngày thôi, chờ mình làm nhà xong mình cũng chuyển rồi mà. Cũng không kịp xong. Làm sao lại đổ được? Giả sử mà mình đang ngủ đây mà nó đổ như thế này thì không biết mình làm sao nữa. Cái phên này sẽ đè đúng vào người. Sao mà ông trời lại cho mình bây giờ phút này lại khổ như thế? Làm hàng bao nhiêu cái nhà rồi. Bây giờ làm cái nhà mình ở tạm còn chưa xong. Hôm nay mình ở đâu thôi? Bây giờ còn mỗi cái chỗ đấy thì làm sao dám chui vào đấy ngủ. Đổ hết.
Mình cũng bảo chưa có nhà ổn định mình cũng không mang đồ của gia đình mình đi nhiều. Mang mấy cái dùng tạm thôi, lúc nào làm được nhà ổn định mới mang hòm mang đồ đi. Chỉ mà mang đi thì cũng đổ xuống ao hết. Tí nữa cũng lấy đồ. Chuyện đi đâu ở được. Lâu lắm không được vào thăm ao cá rồi, hôm nay mới có thời gian vào thăm. Cái nhà của mình sao bị đổ đấy? Thế bà là ai? Đây là nhà anh trông ao à? Vâng. Vâng, em thì cũng không biết là nhà của ai. Em cũng định dựng cái lán ở tạm, nhưng mà em thấy có cái nhà hoang ở đây thì em bảo là cũng ở tạm mấy hôm mà đi làm về đã thấy đổ rồi. Cái lều của tôi làm chắc chắn là sao làm đủ được? Em cũng không biết nữa bác ạ. Em đi làm về là thấy đổ rồi, em cũng ở đây được mấy hôm. Bây giờ em đi làm về em định nấu cơm ăn, bây giờ cũng đổ, xong là cả nước nôi các thứ đổ hết, em còn không có cho nấu cơm ăn đâu bác ạ. Thế cô ở đây mấy ngày rồi? Được mấy ngày rồi? Em cũng ở đây được mấy ngày rồi bác ạ. Mấy hôm trước gió bão này không đổ thì ai làm đổ, chỉ có cô làm đổ thôi. Em làm đổ làm gì bác? Em không có chỗ ở, em mới về đây ở nhờ. Ở nhờ thì sao em lại làm đổ? Thế là cô ở đâu? Sao là vào lều tôi ở? Em không có nhà ở bác ạ. Em về đây ở tạm, lúc nào em dựng được nhà thì em mới chuyển đi. Nhưng mà không may hôm nay đi làm về là thấy nó đã đổ rồi. Em cũng không được làm gì đâu cho nó đổ đâu. Em còn nghĩ là em ở đây một thời gian làm xong nhà em mới chuyển đi cơ. Cô làm đổ rồi còn bảo ai làm đổ nữa? Em đã nói với bác rồi. Em còn muốn ở đây thêm mấy ngày nữa, nhưng mà hôm nay đi làm về nó đổ thôi. Không tin thì bác xuống đây xem đây này, chân cột nó mục hết rồi. Em làm đổ làm cái gì? Một mình em làm sao em đẩy được cái nhà to thế này đổ? Tôi không tin. Đây Đấy. anh xuống Cô đây làm xem đổ này. ai làm đổ? Đây anh xuống đây xem này. Đây này. Chân Cô cột làm nó mục đổ hết đó, rồi. không phải ai nữa. Đây này. Bây giờ bác về đây xem này, nó mục hết rồi. Đây chân cột nó mục hết như thế này mà. Có phải em làm đâu. Tôi không biết, bà phải làm giá cái lều cho tôi. Đây này anh xem đây này, nó mục thế này rồi, nó cái cột nó mục thế thì làm sao nó, may em còn không ở đây, nếu mà nó đổ ban đêm em ở đây thì nó chả đè em à. Em thì cũng cái hoàn cảnh khó khăn em mới về đây ở nhờ thôi bác ạ. Đây này nó mục hết thế này rồi. Tôi không biết, bà phải dựng cái lều trả lại cho tôi. Nhưng mà có phải em đẩy nó đâu. Tại vì em may em còn, nó còn đổ ban ngày, nếu mà nó đổ ban đêm thì nó còn đè em chết ở đây. Anh đến đây kéo còn thấy em xác em chết ở đây. Em không được làm đổ đâu anh ạ. Em tối nay em còn không có chỗ ở đây bác à. Em nghĩ ở đây vài hôm. Thế nhà cô đâu? Sao cô ở? Là về ở nhà ta lều của tôi. Thế bác ngồi xuống để em chỉ cho bác nghe. Em cũng có nhà nhưng mà con gái em nợ nần là em bán hết cả chủ nợ rồi. Là em bây giờ mới phải ở lang thang như thế, ngủ bờ ngủ bụi chỗ này em ở tối em cũng thấy sợ lắm.
Em cũng mua đất làm nhà rồi nhưng mà chưa xong, em bảo là ở mấy ngày nữa. Nhưng mà không may thì bây giờ cái nhà của anh này cũng đổ rồi, tối nay em còn không biết ở đâu nữa. Cô không phải ấy. Bây giờ là cô phải làm lại cái nhà tôi. Em không làm được đâu bác à. Bây giờ một mình em làm thế nào được? Nhà em còn chưa có ở, còn chưa làm được. Bây giờ em làm sao em làm được cái nhà này? Bây giờ đấy bác cũng thấy rồi, nó mục rồi nó mới đổ. Bây giờ em một mình em làm sao em dỡ được lại mà làm cho bác? Em cũng không được làm đổ đâu. Bà không làm được thì bà phải đền tiền cho tôi. Tiền em cũng không có đâu bác à. Bây giờ cái nhà em đang chuẩn bị làm em còn chưa có tiền thuê. Tôi không cần biết. Bà làm nhà tôi đủ thì bà phải trả cho tôi. Em không được làm. Bà không trả là không xong với tôi đâu. Bà định dọn đồ, định trốn đi đâu. Bây giờ nó đổ rồi thì em cũng không dám ở nữa bác ạ. Bây giờ em phải còn không biết đi đâu đâu, đi đường nào được. Tại sao ở bên kia không có lều, tại sao bà lại ở lều của tôi? Em không biết đâu, em từ đường kia về đây em thấy là ở đây có cái này nó cũng bỏ hoang rồi thì em cũng ở, em không biết là nó mục như thế. Em đến đây em thấy có cái này là em ở thôi, em có biết bên đấy có cái lều đâu. Thì nó mục thôi, em không được làm đổ đâu, bắt em đền tiền em cũng không có tiền đền đâu bác ạ. Thế mà bà định trốn luôn à? Bà không trả tiền là không được đi. Thế bây giờ em lấy tiền đâu giả, bác cho em xin, em không có tiền giả đâu. Em ở đây em chứng ở nhờ được có mấy hôm em không được làm đổ đâu. Bà không trả tiền tôi thì bà đi đâu tôi cũng theo sau đòi. Thôi thế thì để mà sáng mai em thu xếp tiền em giả bác. Bây giờ đúng em không có đồng nào đâu. Thế thì mai nhá, tôi đến đây bà phải trả. Cô không được trốn nữa nhá. Vâng vâng, thế là mai em sắp thu xếp tiền em trả bác. Em không trốn đi đâu đâu. Tôi nhớ mặt bà nhá. Mai không trả thì đừng, từ mai đi gặp ở đâu thì đừng trách tôi. Vâng, mai em sắp trả bác ạ. Mai em sắp thu xếp tiền em trả bác. Mai tôi về tôi lấy tiền. Thì nhà còn không có tiền để thuê người làm nhà. Bây giờ mình lấy đâu tiền đâu ra mà giá cái này. Đứng mình cũng đen thật. Sao mà đến lúc đen nó đen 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 tất cả đều là đen. Mà cái nhà nó mục nó đổ thôi. Mình ở đây họ cũng bắt mình đền tiền. Bây giờ chỉ có mỗi cái điện thoại còn đáng giá tiền triệu thôi. Chắc là mỗi cái điện thoại mình cũng phải bán thôi. Để giá cho bác ấy một ít. Chứ mình cũng không phải là người gian, người láo. Nó cũng đen tại mình không ở đây thì nó không đổ, mình ở đây mới đổ. Thì bác ấy bảo bên kia có một cái lều, chắc là mình thử đi xem. Nếu mà còn ở được thì tối nay mình lại ở tạm đấy. Thì tối nay mình biết ở đâu được. Còn một cái nồi nấu cơm thì chắc là đổ là trôi xuống ao rồi. Mất một cái nồi nấu cơm rồi. Để gọn đây xong mình đi xem đã. Sang bên đấy xem cái bác ấy nói mình cũng không dám hỏi là ở xa hay ở gần, thì cứ thử đi xem thôi. Thấy bác ấy chỉ bảo ở hướng này, bây giờ mình cứ theo đường này đi xem.
Đúng rồi. Đây có một cái ở đây thật. Ôi nè, cái này còn có cả giường. Đây nhiều ao cho nên là này cũng có cái ao ở đây, chắc họ làm trong ao nhưng mà sao mà ai cũng bỏ lâu thế nhỉ? Này cũng bỏ lâu lắm rồi một ngày. Thế tí mình dọn đồ về đây mình ở tạm tối nay đã. Nhưng mà cũng heo hút lắm. Không biết bao giờ mình mới làm xong cái nhà. Rồi mình cứ dọn đồ xong mình sang đây ở đã. Không thì tối nay chắc là phải đi ngủ nhờ nhà dân. Nhưng mà heo hút lắm. Này, may mình cũng chưa có chỗ ổn định, mình không mang đồ mình nhiều, mang đồ mình nhiều thì không biết là chuyển thế nào được. Mình để ở ngoài này xong mình vào quét cái giường, mình mới lấy đồ vào. Mình vào dọn cái giường mình lấy đồ vào trước. Ồ máy vắt đây, mối xong mình còn chắc không đấy, mình phải đổ, mình không đổ được. Muốn ốm rồi sao lại hò. Làm rất này. Mình cũng chỉ ở đây vài ba hôm nữa thôi. Mình cũng làm xong nhà rồi. Đồ vào đây xong rồi mới dọn cái nền dưới này.